chào quý vị. Hôm nay kênh YouTube Trẻ Tự Nhiên tiếp tục giới thiệu chủ đề sức khỏe, điều trị các bệnh thường gặp bằng phương pháp y học cổ truyền kết hợp y học hiện đại. Rất mong quý vị theo dõi và ủng hộ kênh bằng cách nhấn nút đăng ký kênh, like và chia sẻ cho mọi người cùng xem. Cảm ơn quý vị nhiều. Sau đây mời quý vị tiếp tục xem video. Xin chào. Xin chào các bạn. Hôm nay Trẻ Tự Nhiên xin giới thiệu với các bạn một bộ tài liệu hướng dẫn chẩn đoán và điều trị bệnh theo y học cổ truyền kết hợp y học cổ truyền với y học hiện đại theo quyết định số 5013 quyết định Bộ Y tế ngày 01 tháng 12 năm 2020 của Bộ Y tế. Trong video này xin giới thiệu chủ đề viêm gan virus màng hay còn gọi là hiếp thống. Viêm gan virus màng hay còn gọi là hiếp thống. Viêm gan màng là một trong những hình thái bệnh lý thường gặp ở gan do nhiều nguyên nhân gây ra với biểu hiện viêm và hoại tử ở gan kéo dài ít nhất 6 tháng. Viêm gan màng thường là hậu quả của viêm gan cấp. Tuy nhiên, ở nhiều trường hợp, bệnh tiến triển âm thầm và chỉ thể hiện ở giai đoạn mãn tính mà thôi. Viêm gan virus màng cũng là một loại viêm gan màng có nhiều đặc điểm giống với viêm gan màng nói chung. Các virus viêm gan B, viêm gan C và viêm gan do HPV kết hợp với HPV và những virus dễ tiến triển đến viêm gan màng. Viêm gan virus B là một bệnh phổ biến trên toàn cầu. Do virus viêm gan B gây ra, bệnh có thể lây truyền qua đường máu, đường tình dục từ mẹ truyền sang con. Nếu mẹ nhiễm HPV và có HPV dương thì khả năng lây cho con là 80% và khoảng 90% trẻ sơ sinh sẽ mang HPV mãn tính. Viêm gan virus B có thể diễn biến cấp tính, trong đó 90% trường hợp khỏi hoàn toàn, gần 10% chuyển sang viêm gan mãn tính và hậu quả cuối cùng là xơ gan hoặc ung thư gan. Chẩn đoán xác định viêm gan virus B mãn tính: HBsAg dương trên 6 tháng hoặc HBsAg dương và anti-HBc IgG dương, AST ALT tăng từng đợt hoặc liên tục trên 6 tháng. Có bằng chứng tổn thương mô bệnh hoặc tiến triển xơ gan được xác định bằng sinh thiết gan hoặc đo độ đàn hồi gan hoặc phibot test hoặc chỉ số ABRI mà không do căn nguyên khác. Theo y học cổ truyền, viêm gan mãn tính nằm trong phạm vi chứng hiếp thống. Hiếp thống chỉ chứng bệnh do mạch lạc không được nuôi dưỡng hoặc mạch lạc bế tắc dẫn tới mạn sườn đau tức, đau hai bên ngực từ dưới hố nách cho tới xương sườn 12. Bệnh danh hiếp thống lần đầu xuất hiện trong danh sách Hoàng đế Nậu Tố Văn chương liệu thích có viết tà khí xâm phạm thiếu dương gây ra hiếp thống. Đây được coi là mô tả đầu tiên của y văn cổ về chứng bệnh này, về nguyên nhân gây bệnh của hiếp thống. Ngay từ rất sớm, sách Linh Khu chương tà khí tầng phủ bệnh hình có viết: nếu như đà nộ khí thượng mà không hạ xuống dẫn đến ứ tác ở hạ sườn, tổn thương tạng căn. Như vậy, sách Linh Khu cho rằng nguyên nhân gây bệnh của hiếp thống do tình trí và liên quan đến tạng căn là chính. Trong Tư Mật có sách bị cấp thiên kim yếu phương là chia hiếp thống thành hai thể lớn là căn thực nhiệt và căn hư hàm.
Trương Cảnh Nhạc trong Cảnh Nhạc Đoàn Thư viết: chứng hiếp thống vốn thuộc ha kinh can tỳ, nguyên nhân là do đường đi của ha kinh này. Tuy nhiên ở bệnh các tạng tâm, phế tỳ, vị, thận và bàng quang cũng có thể có triệu chứng của chứng hiếp thống. Trương Cảnh Nhạc nhấn mạnh, mặc dù hiếp thống thường gặp ở bệnh can đảm nhưng không phải tất cả nguyên nhân gây ra hiếp thống đều do can đảm. Do vậy cần phân biệt với chứng hiếp thống do đau thần kinh liên sườn, thường đau cấp, mức độ dữ dội, thường liên quan đến thời tiết, tư thế. Chứng hiếp thống do viêm gan virus mạn có thể kèm theo quặn đạm. Nguyên nhân và cơ chế sinh bệnh theo y học cổ truyền. Theo y học cổ truyền, vùng mạn sườn là chỗ trú của can đảm. Do vậy, hiếp thống có mối quan hệ chặt chẽ với rối loạn chức năng của tạng phủ can đảm. Can với chức năng là điều đạp, đảm với chức năng là sơ tiết. Do vậy, khi can khí than gián thất thường, đảm dịch sơ tiết bị rối loạn, làm cho mạch lạc không thông, huyết ứ định ngưng, hoặc khi mạch mất sự nuôi dưỡng đều có thể là những nguyên nhân dẫn đến hiếp thống. Chứng hiếp thống có thể khái quát thành hai loại: hư và thật. Thật chứng có thể phân thành khí ngưng, huyết ứ, can đảm thấp nhiệt. Hư chứng phần lớn là thể âm hư, sinh nội tiết, nội nhiệt. Khí ngưng đa phần có mối quan hệ mật thiết với tình trí bị tổn thương, làm cho can khí uất kết, hoặc do ăn nhiều đồ ăn có dầu mỡ, uống quá nhiều rượu cũng làm ảnh hưởng tới lưu chuyển khí trong cơ thể mà dẫn tới khí ngưng. Huyết ứ, khí là soái của huyết, khí ngưng lâu ngày sẽ làm huyết không được lưu thông, mạch lạc mất điều hòa mà dẫn đến huyết ứ. Thường bệnh trong thời kỳ đầu là khí ngưng, bệnh kéo dài là huyết ứ. Can đảm thấp nhiệt, can mạch phân bố ở vùng hạ sườn, đảm mạch tuần hoàn ở vùng mạn sườn. Nếu như thấp nhiệt tà ôn kết ở trung tiêu gây ra sự vận hóa bất thường của tỳ vị, thấp và nhiệt tác động lẫn nhau, thấp bị nhiệt chân không ra ngoài bằng đường mồ hôi, đường tiểu tiện đường, thấp nhiệt từ tỳ vị bốc lên thiêu đốt can đảm, làm cho can đảm mất đi sự sơ tiết và điều đạp, thường dẫn đến hiếp thống. Âm hư nội nhiệt, can mạch phân bố ở vùng mạn sườn, bệnh can lâu ngày không khỏe, can âm dần bị tổn thương, làm cho lạc mạch mất đi sự nuôi dưỡng, dẫn tới hiếp thống. Các thể lâm sàng và điều trị. Với mẫu thể lâm sàng tùy tình trạng bệnh lý của người bệnh, thầy thuốc kê đơn bài thuốc cổ phương, bài thuốc đối pháp lập phương, bài thuốc nghiệm phương để gia giảm thành phần, khối lượng các vị thuốc cổ truyền, hoặc kê đơn các thành phần thuốc cổ truyền, thuốc dược liệu cho phù hợp với chẩn đoán. Thể khí ngưng, triệu chứng đau tức nặng vùng hạ sườn phải. Mỗi khi tinh thần bị kích động, tức giận thì cảm giác này là tăng lên, ăn uống kém, miệng đắng, người mệt mỏi. Khi gắng sức thì nước tiểu vàng, chất lưỡi bình thường, rêu lưỡi trắng mỏng, mạch quyền. Chẩn đoán Bắc Cương lý thực nhiệt, chẩn đoán tạng phủ can, chẩn đoán nguyên nhân Bắc nội ngoại nhân. Pháp điều trị sơ can lý khí. Phương điều trị bằng thuốc y học cổ truyền, thuốc uống trong. Cổ phương xài hồ can than, xài hồ 12g, cam thảo 6g. Thực 16g, xiên không 8g, chỉ sắc 12g, hương phụ 12g, trần bì 6g, sắc uống ngày một thân chia 2 lần. Đấu pháp lập phương, lựa chọn các vị thuốc thuộc các nhóm thuốc theo pháp điều trị. Nghiệm phương bài 1, rau má 12g, út kim 8g, mướp đắng 12g, hậu pháp 8g, thanh bì 8g, ý dĩ 16g, chỉ thực 8g, hoài sơn 16g, bạch biển đậu 12g, đinh lăng 16g, sắc uống ngày một thân chia 2 lần. Bài 2, siro nhân trần
nhân trần 24g, chi tử 12g. Cách dùng: thêm 600ml nước sắt còn 100ml, thêm đường vào cho đủ thành siro, chia 3 lần uống trong ngày. Bài 3. Nhân trần 30g, vỏ cây đại, sao vàng 10g, chi tử 12g. Cách dùng: thêm 600ml nước, sắt còn 200ml, sắt 2 nước, uống chia 2 lần. Bài 4. Nhân trần 40g, hương hoàng 30g, cam thảo đắc 20g. Cách dùng: thêm 500ml nước, sắt còn 200ml, uống chia 2 lần. Thể huyết ứ. Triệu chứng: vùng hạ sườn phải có cảm giác đau như kim châm, chỗ đau thường cố định không di chuyển, về đêm thường đau tăng lên, đôi khi có thể sờ thấy một khối rán, và ở vùng mạng sườn phải chắc lưỡi tím sẫm, mạch trầm sáp. Chẩn đoán Bắc Cương, lý thực, chẩn đoán toàn phủ, căn, chẩn đoán nguyên nhân Bắc Nội ngoại nhân, huyết ứ. Pháp điều trị hoặc huyết khứ ứ. Phương điều trị bằng y học cổ truyền, thuốc uống trong. Cổ phương: huyết phủ trục tứ thân, đương quy 16g, hồng hoa 8g, xài hồ 10g, sinh địa 12g. Chỉ sắt 10g, cam thảo 6g, đào nhân 8g, xích thực 12g, cắt cánh 10g, xuyên không 8g, ngưu tắc 12g. Tất cả làm thân sát uống, ngày một thân, chia 2 lần. Đấu pháp lập phương: lựa chọn các vị thuốc thuộc các nhóm thuốc theo pháp điều trị. Nghiệm phương tương tự như thể khí ngân. Thể căng đệm thấp nhiệt. Triệu chứng: đau tức vùng mạng sườn phải, miệng đắng, ngực có cảm giác đầy tức, ăn kém không muốn ăn, đôi khi có cảm giác nôn, buồn nôn, cùng mặt, mắt vàng, da vàng, có thể kèm theo sốt, đại tiện, táo, nước tiểu vàng, chắc lưỡi đỏ, rêu lưỡi vàng, nhớt, mạch quyền sát. Chẩn đoán Bắc Cương, lý thực nhiệt, chẩn đoán tận phủ, cân đệm, chẩn đoán nguyên nhân cân đệm thấp nhiệt. Pháp điều trị: thanh nhiệt lợi thấp, thoái hoàng. Phương: thuốc uống trong. Cổ phương: nhân trần, ngũ linh 8, nhân trần 16g, bạch trục 16g, phục linh 16g, trư linh 12g, trạch tả 12g, quế chi 6g. Tất cả làm thân sát uống, ngày một thân, chia 2 lần. Đấu pháp lập phương: lựa chọn các vị thuốc thuộc các nhóm thuốc theo pháp điều trị. Nghiệm phương tương tự như thể khí ngân. Thể âm, hư nội nhiệt. Triệu chứng: đau tức vùng hạ sườn phải, ăn kém, nước tiểu vàng, mỗi khi lao lực, mệt mỏi. Những triệu chứng này lại tăng lên: miệng khô, họng khô, đắng miệng, đã tiện táo, chắc lưỡi đỏ, rêu lưỡi hơi vàng, mạch quyền tế. Chẩn đoán Bắc Cương, lý hư nhiệt, chẩn đoán tận phủ, căn, chẩn đoán nguyên nhân Bắc Nội ngoại nhân. Pháp điều trị: từ âm dưỡng căn, tư âm dưỡng căn. Phương: thuốc uống trong. Cổ phương: nhất quán tuyển, sa sâm 16g, đương quy 12g, kỷ tử 12g, mạch môn 12g, sinh địa 12g, xuyên luyện tử 12g. Sát uống, ngày một thân, chia 2 lần. Đấu pháp lập phương: lựa chọn các vị thuốc thuộc các nhóm thuốc theo pháp điều trị. Nghiệm phương tương tự thể khí ngân, kết hợp điều trị y học hiện đại. Nguyên tắc điều trị: chỉ định ở bất kỳ thể lâm sàng nào y học cổ truyền. Người bệnh cần được điều trị kết hợp thuốc kháng virus của y học hiện đại khi ALT tăng lên trên 2 lần giá trị bình thường, hoặc có bằng chứng xác nhận có xơ hóa gan tiến triển, xơ gan bất kể ALT ở mức nào, và HBV DNA lớn hơn 10 mũ nam copy ml 20.000 UI trên 1 mol nếu HbAg dương hoặc HbV DAN lớn hơn 10 mũ 4 copy ml 2000 IU trên mol. Nếu HbAg âm. Điều trị cụ thể: thuốc điều trị tenofovir 300mg trên ngày hoặc Etekavir 0,5mg trên ngày, Lamivudine 100mg trên ngày, sử dụng cho người bệnh xơ gan, mắc bù, phụ nữ mang thai. Edifovir dùng phối hợp với Lamivudine khi có kháng thuốc. BAG, IFDA,
Cần theo dõi tác dụng không mong muốn của thuốc để xử lý kịp thời, ưu tiên sử dụng trong các trường hợp phụ nữ muốn sinh con, đồng nhiễm viêm gan virus D, không dung nạp hoặc thất bại điều trị với thuốc ức chế sao chép HPV đường ống. Xem xét ngừng thuốc ức chế sao cho HPV uống khi trường hợp HPAG dương sau 6 đến 12 tháng có chuyển đổi thành huyết thanh HPAG và HPV DNA dưới những ngưỡng phát hiện. Trường hợp HPAG âm, HPV DNA dưới ngưỡng phát hiện trong 3 lần xét nghiệm liên tiếp cách nhau mỗi 6 tháng. Chú ý cần theo dõi tái phát sau khi ngừng thuốc để điều trị là phòng bệnh, phòng chủ động tiêm vaccine viêm gan virus B cho tất cả trẻ em trong vòng 24 giờ sau sinh và các mũi tiếp theo lúc 2, 3 và 4 tháng tuổi theo chương trình tiêm chủng mở rộng. Tiêm vaccine viêm gan virus B cho tất cả các đối tượng chưa bị nhiễm HPV, cần xét nghiệm HPV và trước khi tiêm phòng vaccine, tiêm vaccine viêm gan virus B cho nhân viên y tế. Phòng lây truyền từ mẹ sang con nếu mẹ mang thai có HPAG dương, tiêm vaccine viêm gan virus B liều sau sinh cho trẻ theo chương trình tiêm chủng mở rộng và phối hợp với tiêm kháng thể kháng HPV cho trẻ, nên tiêm cùng thời điểm nhưng ở 2 vị trí khác nhau, sau đó tiêm đầy đủ liều vaccine viêm gan virus B cho trẻ theo quy định của chương trình tiêm chủng mở rộng. Nếu mẹ mang thai HPV có HPV DNA lớn hơn 10 mũ 6 cục p/ml 200.000 IU trên ml, dùng thuốc kháng virus Lamivudine hoặc Tenofovir từ 3 tháng cuối của thai kỳ. Xét nghiệm lại HPV DNA sau sinh 3 tháng để quyết định ngừng thuốc hoặc tiếp tục điều trị nếu mẹ đủ tiêu chuẩn điều trị. Theo dõi sát người mẹ để phát hiện viêm gan bùng phát, phòng không đạt hiệu. Sàng lọc máu và chế phẩm máu, không dùng chung kim tiêm và các dụng cụ xuyên chích qua da khác. Tình dục an toàn, tránh tiếp xúc với máu và các dịch tiết của người bệnh nhiễm HPV, thực hiện phòng ngừa chuẩn giống các bệnh lây truyền qua đường máu. Video tiếp theo sẽ giới thiệu cùng các bạn chữa bệnh viêm phổi tắc nghẽn mãn tính hay còn gọi là khái xuyển. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, xin hãy nhấn nút like, chia sẻ và đăng ký. Dạ Tự Nhiên xin chân thành cảm ơn.